будешь ехать по вот этим? Thỉnh thoảng mùa đông mà xe bị hư thì mình phải đi bộ. Sáng sớm đi bộ với hai đứa nhỏ đến trường học của đó khoảng 3 cây số, và đi khoảng, nếu mà tuyết nhiều nhiều như vậy thì sẽ đi khoảng 1 tiếng đồng hồ. Chù. Hôm nay hai đứa nhỏ dậy lúc 4 giờ rưỡi rồi. Một đứa thì uống sữa, còn một đứa thì dậy sao mà dậy luôn. Đó nên là hôm nay đi học sớm. Đi học sớm có cái hay của nó là mình không phải chạy giống như mọi ngày là phải đi rất là hối hả. Mà hôm nay mình đi rất là bình thản luôn. Mình cảm thấy rất là vui, có thể đứng lại để ngắm cảnh nữa. Устал? Hả? Ты устал уже? Нет, Ну давай вдвоем в комарке, тебе куплю куртку. ты не надо. Не хочу каждый день ходить. Tuyết quá trời tuyết luôn rồi. Mới đưa nhóc anh đi học xong. Chắc là mọi người sẽ thắc mắc là tại sao mình không đi xe buýt mà mình lại đi bộ, đúng không? Thì ở chỗ mình á thì không có xe buýt. Cái xe buýt mà đi đoạn đường ngắn như vậy phải chờ rất là lâu, và chỗ này rất là hiếm xe buýt nữa, nên là đi bộ nó sẽ nhanh hơn. Đứng một chỗ mà đợi xe buýt á, thì thà đi bộ còn hơn, kiểu gì đó. Giờ mình sẽ đưa nhóc em đi học. Xong rồi bây giờ mình sẽ đi về với lại cái xe đẩy rỗng. Tại sao lại như vậy là tại vì lúc mà mình đi đó mình sẽ đi đó bằng xe, mà xe nhà mình nó nhỏ, và cái xe đẩy em bé nó hơi to, nên là tốt nhất là đem nó đi về, để chừng đi đẩy đỡ mất công, vì không có chỗ để nó đó. Hồi trước á, mình ở bên Văn Tòa thì rất là dễ. Nói chung là đi ra thì sẽ có xe buýt liền luôn, và trạm xe buýt nó rất là gần đầu và đi sát giờ. Thì ở bên Văn Tòa thì nó có nhiều phương tiện giao thông công cộng, chứ không phải là mỗi xe buýt không nè. Mình hay đi Yuna nữa, nhưng Yuna là tàu điện mọi người đó. Nhưng mà bên này thì chỉ có xe buýt thôi, không có tàu. Mà xe buýt thì nói chung là nó cũng rất là hiếm nữa, nó không có đi thường xuyên, vì ở đây ít người hơn đó. Thật ra bây giờ 0 độ thì cũng không lạnh lắm đâu, nhưng mà mọi người biết sao, tuyết nó chịu ướt á, nó vừa tuyết mà vừa mưa trong đó là rơi xuống cái áo hay là quần là ướt nhẹp rồi, cảm giác rất là khó chịu. Ở những thành phố nhỏ nhỏ như này thì tốt nhất là có xe mọi người, còn nếu mà không á, thì nên ở những cái nơi thành phố lớn như là Espoo, Helsinki hoặc là Vantaa thì nó sẽ tiện hơn cho mình. Còn không á thì có con thì chắc là nên tìm nhà ở cái bên Vai Vợ Cô Tì hoặc là cái Cô Lùi, nó sẽ đỡ hơn. Trời mát quá. Ví dụ là một năm thì chắc là chỉ được vài ngày như này thôi, mình không có phải ngày nào cũng đi bộ như thế này, là không sao cả. Lâu lâu như kiểu là tập thể dục đó. Những lúc như thế này thì mình sẽ tự nói cho bản thân là lâu lâu mới đi một lần chả sao cả. Mình nói chung là mình sẽ luôn tìm những thứ mà nó có thể gọi là tích cực nhất á,
Chẳng hạn như hôm bữa đầu tiên mình đi thì đường nó chưa có chọn tuyết nên đã khó đi, hôm nay đi dễ hơn rồi nên là mình sẽ cảm thấy rất là vui. Nhưng mà nhóc lớn thì mình đương nhiên là nó còn nhỏ, và đối với nó cái việc đi bộ 3 cây số thế này rất là mệt, nên không thể nào tránh khỏi cái việc mà nó than thở, nên là cũng phải hiểu cho nó, nên là mình cũng không có la cho nó hết trơn. Bây giờ mình sẽ đi vào thư viện để tránh tuyết xíu, sẵn ngồi làm một số việc cần thiết, với lại nghĩ mệt quá. Hay là có cái thư viện này ở đây á. Chuyện là thế này, mình ướt như chuột lột luôn. Ôi, nóng nữa. Mà đi vào thư viện thì phát hiện ra là tới 9 giờ mới mở cửa rồi, nên là bây giờ sao ta, phải đứng đợi xíu, nghỉ mệt xíu, uống cà phê, hít thở khí trời. Sau khi đứng một hồi mình quyết định mình sẽ đi về nhà, vì mình cảm thấy bên trong mình đã ướt hết rồi. Mình nghĩ là nếu mà mình đứng thêm một chút nữa thì mình sẽ bị cảm lạnh, nên là sẽ đi về nhà. Tắt đèn đường rồi mọi người ạ. Trời cũng sáng sáng hơn xíu rồi. Mình sắp về đến nhà rồi. Không qua đi. Thôi là mình quyết định đi về nhà chứ không có mình đợi. Đứng đó mình đợi mình sẽ bị cảm lạnh luôn á.